khi đến sân bay Mỹ hoặc Canada, quý vị phải đến máy để tự khai thông tin cá nhân theo yêu cầu của hải quan. Chúng tôi cũng đã có một video về tiến trình khai thông tin trên máy này trong video trước. Quý vị có thể tìm video này với tiêu đề là Kinh nghiệm nhập cảnh Canada. Do vậy, trong video này, chúng tôi chỉ đề cập tới các câu hỏi và trả lời hải quan khi nhập cảnh mà thôi. Quý vị cầm trên tay passport, biên lai đơn khai nhập cảnh, các chứng từ chứng minh mục đích chuyến đi như là thư mời, lịch trình công tác, v.v. Quý vị chờ đến lượt của mình ở sau vạch vàng. Viên chức hải quan sẽ ngồi đằng sau quầy hải quan và sẽ nói quý vị đến lượt bằng từ Next. Lúc này quý vị sẽ tiến đến quầy. Câu mà viên chức hải quan sẽ hỏi quý vị là Passport and arrival card, please. Điều này có nghĩa là cho tôi xem passport và biên lai đơn khai nhập cảnh. Lúc này quý vị sẽ đưa hồ sơ được yêu cầu và nói là Here you are, có nghĩa là hồ sơ đây. Và chắc chắn câu chuyện sẽ không ngừng ở đây. Một số các câu hỏi khác sẽ được hỏi tiếp theo. Đa số có thể là những câu hỏi như thế này. What is the purpose of your visit? Điều đó có nghĩa là mục đích chuyến đi là gì? Đối với câu hỏi này, quý vị đừng trả lời dài dòng quá. Cứ dùng cách trả lời đơn giản trừ khi họ hỏi thêm những câu hỏi khác. Câu trả lời của quý vị có thể tùy theo mục đích chuyến đi mà trả lời. Ví dụ, nếu chúng ta trả lời là study, có nghĩa là du học, thì câu hỏi tiếp theo chắc chắn sẽ là Where are you studying? Với câu hỏi như thế thì chúng ta có thể trả lời là I'm studying at George Brown College in Toronto for Diploma of Hospitality and Tourism. Như vậy bạn sẽ nhận được study permit. Một ví dụ khác, cũng với cùng một câu hỏi về mục đích chuyến đi, nếu quý vị trả lời là Visiting families, có nghĩa là thăm thân nhân, thì câu hỏi tiếp theo có thể là Who are they? Câu hỏi này có nghĩa là họ là ai? Nếu như thế thì quý vị có thể trả lời là I'm visiting my sister in New York for 2 weeks. Then I'm going to travel to Boston to visit my friends for 1 week and I will come back to Vietnam. Câu này có nghĩa là tôi thăm chị tôi ở New York trong 2 tuần. Sau đó tôi sẽ qua Boston thăm bạn tôi 1 tuần. Rồi tôi sẽ về Việt Nam. Vế câu rồi tôi sẽ về Việt Nam sẽ rất quan trọng ở đây. Do đó quý vị lưu ý nên đưa vào câu trả lời của mình khi trả lời viên chức hải quan. Một ví dụ thứ ba cũng là mục đích chuyến đi dành cho những quý vị muốn trả lời về việc đi công tác. Thì câu hỏi tiếp theo có thể là What kind of business? Điều này có nghĩa là quý vị đi công tác như thế nào? Quý vị có thể trả lời là I'm attending a conference in Toronto for 5 days. And then after the conference, I'm going to travel to Montreal to visit a relative there. And then I will come back to Vietnam. Câu này có nghĩa là tôi đi dự hội nghị ở Toronto trong 5 ngày. Sau đó tôi sẽ qua Montreal thăm thân nhân. Rồi cuối cùng tôi sẽ về Việt Nam. Vẫn câu nói tôi sẽ về Việt Nam hiện diện trong câu trả lời của quý vị sẽ tốt hơn. Thưa quý vị, những câu hỏi tiếp theo sau đây thì xác suất hỏi cũng rất là cao. Do đó tôi cũng muốn chia sẻ với quý vị. Ví dụ như câu hỏi What is the address of your hotel? Câu này có nghĩa là địa chỉ khách sạn ở đâu. Quý vị có thể trả lời địa chỉ của khách sạn. Ví dụ như I'm staying at Marriott Hotel in Toronto. Điều này có nghĩa là tôi sẽ ở khách sạn Marriott ở Toronto. Địa chỉ có thể là địa chỉ của người thân, địa chỉ trường, địa chỉ khách sạn tại Mỹ hoặc Canada. Người Việt chúng ta, nhất là các bác cao tuổi ít biết tiếng Anh, thì cách tốt nhất là nên viết địa chỉ ra một mẩu giấy hoặc lưu trên phone, rồi đưa cho viên chức hải quan khi được hỏi. Nếu mà có địa chỉ viết sẵn thì chỉ cần đưa ra và trả lời là Here it is. Điều này có nghĩa là nó đây.
Chuyện gì sẽ xảy ra nếu không nhớ địa chỉ thưa quý vị? Thỉnh thoảng thì sẽ được bỏ qua, nhưng cũng có khi sẽ gặp rắc rối như thế này. Tôi chỉ đùa thôi. Câu hỏi liên quan tới thời gian lưu trú cũng rất hay được đề cập đến trong quá trình phỏng vấn quý vị lúc nhập cảnh. Ví dụ như câu hỏi How long do you plan to stay? Câu này có nghĩa là quý vị ở lại trong bao lâu? Chúng ta có thể trả lời là I am staying for 3 weeks and leaving on 20th of July. Lúc này quý vị chỉ cần nói thời gian ở và ngày về nước là được. Nghĩa là tôi dự định ở đây trong 3 tuần và sẽ quay về vào ngày 20 tháng 7. Cũng có thể viên chức sẽ tiếp tục đưa câu hỏi như Do you have a return ticket? có nghĩa là bạn có vé khứ hồi không? Quý vị sẽ trả lời là Yes, here is the ticket and the itinerary. Câu này có nghĩa là đây là vé khứ hồi và lịch trình. Sau đó quý vị sẽ nhớ đưa họ xem vé máy bay khứ hồi. Do đó, cầm vé máy bay khứ hồi trong tay lúc này rất là giúp ích. Những câu hỏi tiếp theo sau đây thường chỉ khoảng 30-40% sẽ bị hỏi thôi. Ví dụ như câu What is your job? Câu này có nghĩa là bạn làm nghề gì? Quý vị có thể trả lời là I'm a business woman, nghĩa là tôi làm kinh doanh. Hay cũng có thể trả lời là I'm a retired teacher, nghĩa là tôi là giáo viên nhưng đã về hưu. Quý vị chỉ cần đưa ra câu trả lời phù hợp với công việc hiện tại là được. Câu hỏi Do you plan to work? nghĩa là bạn có tính làm việc khi ở đây không? Câu hỏi này chắc quý vị sẽ thấy rất mắc cười và cũng không cần thiết đúng không? Nhưng thực ra những câu hỏi như vậy vẫn thường gặp đối với du khách. Quý vị cũng lưu ý là visa nhập cảnh dưới dạng du lịch thì theo luật là không được làm thêm. Do vậy quý vị cứ mạnh dạn trả lời là No, I don't. Câu này có nghĩa là không, tôi không làm. Còn nếu quý vị đi công tác thì câu trả lời sẽ hơi khác một chút. Câu trả lời của quý vị có thể là I will attending a conference in Toronto. Câu này có nghĩa là tôi sẽ dự hội nghị ở Toronto. Và có lẽ đó là toàn bộ những câu hỏi mà quý vị sẽ được hỏi. Nếu có những câu hỏi khác thì cũng rất ít khi xảy ra. Thực tế thì cũng có vài câu hỏi tôi nói phía trước cũng hơi hiếm hỏi rồi. Vậy thì bí quyết để tránh hỏi nhiều là lúc khai đơn trên máy nhập cảnh, quý vị nên khai thông tin cẩn thận và chi tiết. Nếu mà đơn khai thông tin chi tiết rồi thì chỉ vài câu hỏi đơn giản sẽ bị hỏi thôi. Ví dụ là những câu này. What is the purpose of your visit? How long do you plan to stay? Chúng tôi hy vọng video này là hữu ích cho những quý vị lần đầu tiên đến Mỹ và Canada. Quý vị lưu ý là những câu hỏi này không phức tạp lắm và câu trả lời của quý vị cũng nên đơn giản và dễ hiểu, đó là cách tốt nhất. Nếu quý vị không thực sự hiểu tiếng Anh, quý vị có thể học thuộc trước câu hỏi và câu trả lời và tập nhiều lần ở nhà. Ngoài ra, quý vị có thể yêu cầu thông dịch viên tiếng Việt. Ở quầy hải quan thì cũng thường có những thông dịch viên nhiều thứ tiếng ở đó. Cảm ơn quý vị đã đón xem và chúc Thượng Lộ bình an. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.